mang hết tiền, hết vali và nhìn. Có khi là cái khách sạn này nó không có mở hoặc nó ngừng kinh doanh rồi, bị sờm á, và tôi sẽ không có cơ hội để thấy hoa hai. Như là mở ra uống thử miếng cho ổng coi. Lại là Minh Tâm cùng cái góc mép xẹo của cô ấy. Sáng nay chúng ta sẽ có mì, sữa, bánh trứng, lại trứng gà. Cái khách sạn tôi đặt nó không biết làm sao mà nó là cái kiểu căn hộ á, tôi muốn để những nhà hành lý mà tôi gọi điện tôi không biết nên nói tiếng gì, cái tôi nói thôi kệ để nói thử tiếng Anh coi, tại tôi nghĩ Quảng Châu mà, nên tôi nói tiếng Anh cái nó cúp máy tôi mà cũng giờ 8:30 hết thôi. Có bánh trứng đúng tại 4.000 7.000. Bây giờ là 4:30 chiều, gần 5 giờ rồi. Bây giờ mình room tour cái đi. Tôi là vừa có một trải nghiệm bắt chip trong vòng khoảng 4 giờ 5 giờ là khoảng gần 12 tiếng vừa qua là rất là bắt chip. Tôi tới Quảng Châu lúc 6:30 mà bây giờ là 5 giờ tôi mới vô được, gần 5 giờ tôi mới vô được phòng khách sạn. Bây giờ mình lướt sơ qua cái phòng khách sạn rồi tôi đi tắm một cái, rồi xong tôi sẽ kể câu chuyện bắt chip của tôi. Trời ơi, nghĩ sao từ Bắc Kinh về mặc áo len vậy này, mặc ở trong 2 lớp áo nữa, rồi mặc thêm cái áo dài nữa mà về đây lúc buổi sáng thì cỡ 12 độ vậy á, 13 độ gì á, bây giờ là 22 độ mà tôi đi vòng vòng ở ngoài đường để tôi kiếm khách sạn. Khách sạn của chúng ta có từ cửa bước vào nhà vệ sinh, nhà vệ sinh nhỏ không có vách ngăn luôn đó, rồi gương, rồi giường ở đó có cửa sổ, có máy chiếu, không có màn chiếu đó, ở đó có cửa sổ thôi mà cửa sổ view cũng được đi, cũng tạm chấp nhận được đi. Vừa mới book cái phòng này lại với giá 780.000, gần 800.000. Ok thì tôi đã trở lại rồi đây. Có vẻ như là chúng ta sẽ không kịp hoàng hôn rồi. Bây giờ là 6 giờ rồi, tôi sáng tới 6 giờ rồi. Trời xuống rồi, ở ngoài tôi chỉ thấy còn vài tia sáng, vài thôi. Cho nên là bây giờ chúng ta sẽ làm tóc rewood lẹ thật lẹ để đi kiếm chỗ coi countdown. Rồi bây giờ tôi sẽ kể câu chuyện về cái bát chip sáng nay của tôi. Tôi cũng chưa có nghiên cứu về những nơi tham quan ở Quảng Châu, tại vì tôi nghĩ ở Quảng Châu có 2 ngày thôi, mà có một đêm là countdown, còn một đêm đi coi mặt trăng Gothic, cho nên tôi cũng không có nghiên cứu gì nhiều. Lúc đầu Quảng Châu không có nằm trong list của tôi, tại vì thứ nhất là Quảng Châu họ nói tiếng Quảng, tôi thì tôi không có biết tiếng Quảng, tôi chỉ biết tiếng phổ thông thôi. Họ cũng có nói tiếng phổ thông, nhưng mà khi mà những người mà ở đây với nhau, họ gặp nhau thì họ nói tiếng Quảng. Với lại dĩ nhiên là mỗi một vùng miền á thì cái khẩu âm á nó sẽ khác nữa. Với lại tôi cảm thấy là Quảng Châu cũng không có gì để chơi, thì thật sự là tôi có lướt sơ, tôi chưa quyết định được những địa điểm mình cần tham quan hoặc là nên tham quan hay gì. Nhưng mà tôi có liếc sơ thì tôi thấy là đúng là ở Quảng Châu không có gì để chơi thật. Mặc dù ở Quảng Châu rất rộng lớn nha, nó là một thành phố thuộc Quảng Đông, mà Quảng Đông thì cực kỳ lớn luôn. Nhưng mà kiểu cảm giác là nó là nơi để người ta làm ăn, để người ta làm việc hơn là nơi du lịch. Lúc đó tôi biết đó mà tôi nghe cái xe đánh đi ở Thái thì tôi phân vân giữa việc ở Bắc Kinh xong rồi bay về Thái. Nhưng mà tại vì đó, từ Bắc Kinh bay về Thái phải bay quá cảnh, ít chuyến bay thẳng, mà chuyến bay thẳng cũng mắc nữa. Nếu như mà đã quá cảnh đó là sẽ mất thêm 1 ngày nữa. Nhưng mà cái show đó của Thái diễn ra 2 đêm, là đêm 30 với đêm 31, thì vậy có nghĩa là 29 là phải bay về rồi. Thì tôi lại cảm thấy là như vậy thì thời gian ở Trung Quốc của mình lại quá ít, trong khi chủ đích ban đầu của tôi là đi Trung Quốc là cũng để du lịch. Mà Trung Quốc thì rộng lớn mà có rất là nhiều thứ để khám phá nữa, cho nên tôi cảm thấy là như vậy thì lại quá ít. Thế là tôi cứ chần chừ mãi thôi. Thì đùng một cái tôi biết là sau ngày 31, có nghĩa là sau khi mà tôi đánh ở Thái xong thì ngày 1 tháng 1 là ngày mai á, mà tôi nghe cái sẽ đi Quảng Châu thôi. Thế thì còn gì bằng. Thế là tôi quyết định từ Bắc Kinh
đi Quảng Châu liền. Đó là câu chuyện tại sao tôi lại có mặt ở Quảng Châu vào ngay lúc này. Cái chuyến tàu tôi tới là lúc 6:30. Lúc đầu của tôi book một cái căn hộ dịch vụ. Thường theo tôi nghĩ thì những cái căn hộ dịch vụ họ sẽ không có được như khách sạn là sẽ luôn có lễ tân trực với lại có chỗ để hành lý. Cho nên tôi cũng chần chờ, tôi nghĩ là giờ này còn sớm quá, mình liên hệ họ nó cũng hơi phiền. Thì tôi mới chần chờ, tôi nấn ná ở cái ga tàu, tôi lần chừng ở đâu đó khoảng 8 giờ. Thì tôi tới địa chỉ trong cái booking, tôi mới phát hiện ra là cái chỗ này nó không có để điện thoại liên lạc. Mà họ trong mướn căn hộ thì dĩ nhiên là nó là một cái chung cư, nó là một cái tòa nhà, nó sẽ có nhiều bên cho mướn. Mà họ không để biển hiệu gì hết, họ cũng không để số điện thoại, thì không biết làm sao để liên lạc được. Trước giờ tôi đi những nước khác là tôi đặt qua Agoda. Thì tới Trung Quốc thì cái hàng trip.com là giống như là phiên bản quốc tế của hàng Ctrip cho nên service về khách sạn các thứ ở Trung Quốc thì nên đặt qua trip.com. Thì chuyến này tôi đi khách sạn Thượng Hải tôi đặt qua trip.com, Hàng Châu cũng đặt qua trip.com, Bắc Kinh cũng đặt qua trip.com. Có khách sạn ở Tô Châu thì do là tôi không biết tại sao tôi lại kiếm trên thấy trên Agoda cái homestay đó nó đẹp quá, cho nên là tôi quyết định là book qua Agoda thử cái homestay. Chứ cái homestay ở Tô Châu ok thật, không có vấn đề gì, cho nên tôi cũng không có check lại cái booking này, vì tôi nghĩ là nó cũng sẽ ok như vậy. Với lại một phần là cái chuyến Quảng Châu này là tôi quyết định sau cùng, cái lúc book cũng không có kiểm tra kỹ thấy có đánh giá là một, với lại thấy đánh giá cũng cao. Ai ngờ đâu hình như cái đó đánh giá không phải của Agoda mà Agoda thì lấy data ở một bên nào rồi hiện lên thôi, chứ tôi bấm vô coi bình luận người ta bình luận như thế nào thì cũng không có thấy. Nhưng mà lúc đó tôi lại không kiểm tra kỹ tới như vậy, tại vì cũng vội đó. Sau đó chuyện gì tới cũng tới, không liên lạc được, xong tôi mới nghĩ là thôi để đi kiếm cái gì ăn. Thì tôi qua cái cửa hàng tiện lợi gần đó, tôi ngồi tôi ăn cả tiếng hơn. Xong sau đó tôi bàn lại, tôi mới vô tôi mới hỏi cái chú bảo vệ, tại vì tòa nhà thì họ sẽ có một người bảo vệ trực ở dưới đó. Xong tôi hỏi cái kiểu xong chú đó cũng rất là nhiệt tình giúp, mà quan trọng là kiểu cái khẩu âm của chú đó, mặc dù chú nói tiếng phổ thông nha, nhưng mà cái khẩu âm của chú đó rất là nhanh. Tại vì tôi cảm giác tiếng Quảng Đông nói nhanh hơn tiếng phổ thông là cái thứ nhất. Cái thứ hai là cái cách phát âm của tiếng Quảng Đông nó khác hoàn toàn với lại tiếng phổ thông luôn. Cho nên là cái chú đó nói tôi chỉ nghe được 1-2 từ mặc dù chú nói tiếng phổ thông nha, nhưng mà kiểu nghe không có hiểu. Xong rồi cái chú đó cũng kiếm những người khác giúp tôi, kiểu cũng gọi điện cho hỏi mấy người mà cho thuê dịch vụ trong đó, hỏi là có phải là của bên đó không, mà không kiếm ra được. Tôi đưa địa chỉ cho chú đó coi, các chú đó kêu thì ở đây đúng rồi, nhưng mà không có điện thoại hả. Tôi kêu là không có kiếm được. Xong sau đó tôi mới thấy quá hoằng rồi, tôi gọi điện cho Agoda thì họ cũng đi search, cái họ cũng kiếm giùm tôi, cái họ kiếm cho một cái số điện thoại. Thì tôi nhờ chú đó nói giùm, thì gọi ra mới biết là cái số điện thoại mà bên Agoda đưa lại là một cái khách sạn khác, mà cái khách sạn đó tên giống cái khách sạn tôi đặt nhưng mà nó nằm ở xa hơn, nó không phải ở đây, thì là đưa số điện thoại sai rồi. Chú đó gọi điện thoại xong rồi chú đó nhìn kỹ lại thì chú đó thấy là lại cái địa chỉ ở đây mà, thì chú nghĩ là chắc ok rồi, cứ chờ thêm xí đi. Thì tôi chờ tới đó là khoảng 9-10 giờ, tôi chờ thêm cả tiếng hồi tới 11 giờ mấy thì có một cô kia ra. Tôi tưởng là kiếm được cái người chủ cho thuê căn hộ rồi thì cái cô đó ra, nhưng mà không, cô đó hình như là cũng là một chủ khác cho thuê căn hộ, nhưng mà không phải là cái của tôi book. Cái cô đó cổ cũng nhiệt tình, cô hỏi đặt bằng app nào, rồi cái tên là tên gì, nhưng mà tới cuối cùng cô vẫn không biết là căn hộ đó là của ai. Cô này nói thì dễ nghe hơn, nhưng mà tôi cũng không thể nào hiểu hết được đó. Cái xong tôi mới đưa hình cô coi cái kiểu xong cô công thôi, cô kêu là gọi lại cái bên app đặt có khi là cái khách sạn này nó không có mở hoặc nó ngừng kinh doanh rồi. Sau đó tôi gọi thêm Agoda một lần nữa, thì lần này là một chị khác bắt, thì chị đó lại cho một cái số khác nữa, thì cái số này là hoàn toàn gọi không được luôn. Xong rồi cái xong chị đó phải đi check thêm một hồi nữa, là cái cuộc gọi điện thoại của tôi là gần 20 phút hơn, đi check một hồi xong rồi có thể là không kiếm thấy hoặc là sao đó. Họ đưa cho tôi hai option là một là refund tiền lại, hoặc là đặt cái vấn đề là đặt khách sạn mới. Tôi nghĩ là đặt khách sạn mới là mình phải giao tiếp
ghé thầu mình phải lựa chọn ngồi này kia, mà tính tôi thì mấy khúc mà chọn khách sạn tôi cũng khó chịu lắm, khó chịu lắm, cho nên thôi cứ kêu là refund để tôi tự đặt khách sạn khác. Xong rồi tôi lại phải đặt khách sạn khác, là cái căn phòng này hiện đang ở đây này là 800.000 hơn đó, là cũng không quá mắc, nhưng mà nó ở xa hơn cái chỗ tôi dự định ở. Tại vì căn hộ mà tôi book á là nó cách cái hub truyền hình của Quảng Đông á có chưa đầy 2 cây số, thì tôi nghĩ là họ sẽ cao đao ở cái khúc hub truyền hình Quảng Đông, thì mình đặt cái căn hộ ở gần đó để có gì mà tối mà đông quá hay là sao đó mà không về bằng phương tiện công cộng được, hoặc phương tiện công cộng hết chạy hay sao đó thì mình vẫn có thể đi bộ về, hoặc là sao đó mình gần vẫn đỡ hơn. Thì bây giờ tôi đặt cái khách sạn này cách cái chỗ đó gần 8 cây số. Còn những cái khu mà gần cái khúc đó hiện tại lúc mà tôi check đó là lên tới cả 1,2 triệu, 1,3 triệu gì, nhưng mà tôi không có cái ý định là ăn sung mặc sướng tới như vậy, cho nên là thôi quyết định đã lỡ rồi thì thôi đặt một khách sạn xa hơn. Thì được một cái á, cái chỗ này á ở dưới nó là nguyên cái chợ gần, nói chung là giống như là gần khu dân sinh á, thì thấy cũng nãy tôi nghĩ mấy giá đồ ăn thấy cũng ok, không quá mắc như những thành phố trước. Nhưng mà có vấn đề là cái này nó nằm trong một cái tòa nhà, thì nó lại là một cái kiếp nạn nữa. Có nghĩa là sau khi mà tôi quyết định là refund để tôi đặt khách sạn khác, là lúc đó khoảng 12 giờ mấy, cái tôi mới nghĩ là thôi bây giờ là trong đầu nó đang quá là mụ mị rồi, tôi cần phải uống cà phê để ngồi xuống là cái thứ nhất, để chọn khách sạn rồi book khách sạn rồi tính toán lại các kiểu đó. Thì tôi ra Starbucks ngồi tới 3 giờ mấy chiều đó, xong rồi từ 3 giờ chiều đi vô cái khúc này là cỡ 40 phút, đi tàu hết 30-40 phút vậy đó. Rồi xong tôi phải đi kiếm cái khách sạn này nữa, tại vì cái khách sạn này nó nằm trong một cái tòa nhà có 4 tầng ở dưới, nó không có cái để bảng gì hết trơn, nó chỉ để cái tên của cái tòa nhà thôi, mà cái khách sạn này nó chỉ ghi cái địa chỉ thôi, rồi cái tên khách sạn nhưng mà không phải tên tòa nhà, trong khi cái khách sạn này chỉ là một tầng trong cái tòa nhà đó thôi. Tôi phải vòng qua vòng lại khúc này 2-3 lần, xong sau đó tôi mới nhìn ra ở cái số này đúng là cái địa chỉ này nè, cái tôi mới bước cho tôi coi thử, thì cái khách sạn này nằm ở tầng 4. Cái tầng 2 lại là một cái tầng văn phòng của một cái công ty. Trời đất ơi, tính ra là tôi không gọi là đi chữa lành. Chuyến đi này của tôi là kiểu cần đi một cái gì đó để dùng những cái thứ mới mẻ, khám phá những thứ mới mẻ, để tạm thời là những cái thứ mà khó khăn trong đầu tôi nó không gọi là biến mất, nhưng mà nó cần phải dịu lại để mình tìm được cái không gian để mình giải quyết những cái vấn đề còn tồn đọng, kiểu vậy. Không biết là có hợp lý hay không, nhưng mà kiểu vậy. Cái đang ở mấy thành phố kia cũng nói chung là cũng set đồ đao cũng được rồi đó, rồi set cũng được 70-80% rồi. Trời ơi, sang kiếm tâm lý nửa ngày nay là thấy thôi ha, thấy. Sau đó là tôi đi ngang cái công ty đó, cái tôi thấy là nguyên ta ngồi làm việc rồi, tôi thì cái chỗ mà Martin Garrix đánh đó là nó nằm tuốt phía dưới này, còn trung tâm của thành phố Quảng Châu á nó nằm ngay chỗ này, nó nằm trên đây, là từ ngay chỗ này nè mà xuống tới cái chỗ phía nam hết đó là cả tiếng đồng hồ ngồi tàu. Tôi nghĩ là tôi sẽ book khách sạn ở trung tâm một đêm giao thừa, không phải đêm giao thừa, New Year Eve thì mình gọi là cái gì, Tết Tây, tối Tết Tây, để cao đao chung với mọi người ở thành phố cho nó sôi động. Và sau đó là mình sẽ chuyển xuống khách sạn ở dưới gần đó để tối mai mình tiện bề mình di chuyển hơn đó. Thì đó là lịch trình cơ bản của 2 ngày này, còn lại là tôi chưa có lịch trình gì. Thưa các bác, là chúng ta đang ở phố đi bộ Bắc Kinh vào ngày cuối năm dương lịch, là một sự đang giao thoa giữa hiện đại và cổ kính. Thì bây giờ tôi sẽ dự tính là sẽ đi tới cuối con đường này, rồi sau đó tôi quành lại coi chốt một chỗ ăn, xong rồi mình ăn, xong rồi mình sẽ đi qua bên chỗ tháp truyền hình Quảng Châu. Mới mua xiên nướng 8 cây hết 50.000. 6 tay, xin lỗi đi, tôi cứ tưởng nó ghe, tôi thấy nó để cái gì mà
10 tại về 30 tại 10 xiên, 30 tại 10 xiên là mắc mà ta. Có nhớ lộn không vậy? Thế là chúng ta chỉ còn những phút cuối cùng thì của năm du lịch 2024 và tôi đang ở đây tháp Quảng Châu đi chờ cao đao, chờ đếm ngược. Chúc mọi người có một năm du lịch nó suôn sẻ, đặc biệt là phải suôn sẻ, năm qua quá nhiều thứ mệt mỏi. Thú vị là hôm nay là buổi sáng ngày Tết Tây và chúng ta đang ở Quảng Châu. Tôi vừa mua được ly trà sữa, vừa ngồi tàu đi ra tới cái khu quảng trường trước cái tháp Quảng Châu. Nhưng mà tôi không biết làm sao thưa các bác, chúng ta đang ở đâu ạ? Chúng ta đang ở nhà hát Opera Quảng Châu và là khu trung tâm có bao gồm rất nhiều tòa nhà cao tầng. Đối diện chính là tháp Diên Hinh Quảng Châu đó. Thì bây giờ là trong khu này cũng sẽ có cái tòa nhà nằm trong top 10 tòa nhà cao nhất thế giới. Bây giờ tôi sẽ đi xác định coi cái tòa nhà đó là tòa nhà nào. Đang ở quảng trường Hoa Thành, hy vọng là tôi dịch đúng đó. Thì nhìn đây, nó giống như cái trung tâm tài chính vậy đó. Tôi đang phân vân giữa hai điểm là đi kiếm chỗ nào coi có mua đồ được không, mặc dù là tôi cũng không có dự định mua đồ gì, tại vì cái vali quá chật rồi không thể nào đem về được nữa. Hoặc là đi tới cái phố, hình như cái phố cổ hay cái gì á, nhưng mà cách cũng khá xa nên tôi đang hơi phân vân. Bây giờ để là tôi nghiên cứu lại. Ok, giờ mình tạm biệt trung tâm Quảng Châu ở đây thôi. Sau khi quyết định thì tôi đã quyết định là sẽ đi vô một cái trung tâm thương mại mà người ta nói là có cái tiệm bán đồ rẻ, để đi xem thêm như thế nào. Tại vì nhắc tới Quảng Châu thì ai cũng biết là đồ nhập Quảng Châu, đồ đó, đồ nhập Quảng Đông, đồ đó. Thì mình đã tới đây rồi thì mình đi nghiên cứu cái đó cũng được. Chứ tôi thấy cái phố cổ nó hơi xa, mà kiểu bây giờ mình cũng đi phố cổ nhiều rồi, cho nên là thôi hôm nay mình sẽ làm cái chuyện mà mình làm dễ nhất mà mình làm giỏi nhất chứ là đi dạo trung tâm thương mại. Tôi vô trong đây rồi tôi mới biết là cái trung tâm thương mại này là kiểu giống như là điểm tham quan của khách du lịch mà đạt tới cấp 4. Còn mấy cái hồi trước có mấy cái điểm tham quan như dạng Lý Trường Thành rồi đó là cấp 5, lại cái này là cấp 4 rồi. Mình cũng đi đúng chỗ đó. Đang hết tiền, hết vali mà nhìn đây nè, ê hề vậy đó. Rồi ai dí vô tay tao là, chứ không phải tao mua đâu nha, phải tôi mua đâu nha. Ai dí vô tay tôi đó. Bây giờ kiếm đường đi ra về khách sạn, kiếm cái gì ăn rồi di dời xuống dưới. Tiếng rưỡi quằn thì cuối cùng tôi còn tới được. Cái này giống như là cái vùng biển, tôi nghĩ là giống như mà thành phố Hồ Chí Minh mà đi ra Cần Giờ của mình ở đó, ngồi tàu điện ngầm mà hết 1 tiếng đồng hồ, xong rồi phải đi xe buýt thêm 10 phút 15 phút gì, xong mới vô được tới chỗ này. Chỗ này chưa nha, chỗ này cách phép đó là nó tuốt ở dưới nữa cách đó 3 cây nữa đó. Là bây giờ gom tour trước đi. Đây cũng không có gì nhiều, cái giường rồi đó, có cái cửa sổ ra cũng được, có bên đó có cái nhà tắm. Bây giờ là gần 1:30 hơn thế giờ 1:34. Ví dụ của gáy sớm ăn gì là tôi bát chiết ngoài sự hiện diện của Hoàng Tinh Garrett ra là bát chiết. Thôi thì ta sẽ đến với tiết mục mukbang buổi tối hôm nay.
có mì gì đó, nãy giờ tôi để hơi nở rồi. Mà sao cái đũa nó cho nhỏ xíu vậy? Cũng nay quá mệt, nghĩ là không thể nào chịu nổi mà cái mùi dầu của các loại mì khác của Trung Quốc, cho nên tôi mua cái loại mì mà tôi cảm thấy là nó sẽ ít dầu nhất, thanh nhất, thì có vẻ là cũng được. Cây đũa kéo ra được nha quý vị, nhớ kéo cái đầu trắng này ra đừng có như tôi. Xong bây giờ quay trở lại với câu chuyện của tôi đã cố gắng để không quá đắm chìm vào cái linh cảm không tốt của tôi khi mà tôi bước xuống Quảng Châu. Nhưng mà thật sự là 2 ngày nay ở Quảng Châu của tôi rất là chạy chật. Thứ nhất ơi, nhận xét về cái Tết đó nha, cảm giác như cái dàn âm thanh của họ nó bị không xuất sắc. Cũng ráng đi chứ lỡ rồi. Xong rồi cái set của McLean là hình như là khoảng 1 tiếng rưỡi, thì đang được giữa chừng khoảng 2/3 rồi, chứ không phải giữa chừng khoảng 2/3. Thì kiểu mới nghe được 1 tiếng cái xong cái bị về sờm á, kiểu giống như tôi đi có mình thì kiểu giống như có thể là người ta đã để ý từ lúc đó rồi. Cái tôi đang đứng tôi quẩy giật vậy nè, cái xong cái tôi đang quay phim vậy đó, cái ông đó ông lại, xong rồi ông kiểu nói chuyện đó, xong rồi cái ông nói hỏi cái ông kêu để ông quay cho, có gì về gửi các bạn quay xin rồi gửi cho ổng. Lúc đó tôi vẫn thấy bình thường đó, xong rồi một hồi á bỏ xuống không quay nữa, tới cái mấy cái khúc mình drop vô nhạc á, bắt đầu ông nắm tay tôi, ông giật mà cái cách ông nắm tay là biết là cái kiểu của mấy người dây sọp mới không. Bình thường á người ta quẩy á, thì người ta cũng thường có xu hướng người ta nắm cái tay vậy nè, thì tôi cũng nắm cái tay là như vậy rồi, mà ông dám ông gỡ cái bàn tay tôi ra được để ông nắm vô cái lòng bàn tay tôi. Nên là trong cái lúc mà mình đang nghe nhạc, đang rất là vui vẻ, mình để đi được cả một cái chặng đường để tới cái này, và bây giờ mình nói khùng lên ngay khúc đó là nguyên một khúc sau là không còn gì luôn. Là tôi dám tôi kìm lại, tôi kiểu hả thôi không sao, dán. Tại vì tôi biết là còn khoảng tí xíu nè, còn khoảng nửa tiếng, chưa tới nửa tiếng nữa là xong rồi. Cái càng ngày càng quá đáng hả, nắm tay xong rồi cái tới hết mấy cái khúc mà nhạc căng á, cái xong thì tôi bỏ tay bình thường xuống, cái một hồi có bắt đầu gác tay lên vai, xong rồi cái mò cái dài cái tay vậy nè, xong rồi hả một hồi á tính đặt tay lên em mà kiểu tôi kiểu hất ra mà vậy, gượng dáng xứng vô, mà kiểu như bắt chuyện nói chuyện đồ này kia á. Tính tôi thì có thể tôi nói khùng lúc đó lên cũng được, nhưng mà quan trọng là tôi biết là một khi mà nó khùng rồi là từ đoạn đó về sau mình không thể nào mình tập trung vô cái vấn đề, là coi như là mình mất trắng cái cảm xúc, cái tất cả mọi thứ của cái tấu đó luôn. Nên tôi dán luôn kìm lại, ít nhất là mình vẫn đi đến cuối cùng một cách bình thường được. Xong tới khúc cuối xong hết là nhạc rồi đó, xong rồi đó ông hỏi là ê, giờ đi về hay sao, cái hả tôi kêu đi về, cái ông còn tính nắm tay tôi dắt đi về nữa chứ. Xong tôi mới kêu là hả tôi chờ, tôi đi kiếm bạn tôi, đi chờ bạn tôi, cái ổng mới chịu thôi á. Tóc tôi nó không còn quăng, trở về bình thường, không còn bye bye nữa. Thì bây giờ mình đang ở ga tàu để chờ đi ra bến xe buýt để đi qua bên sân bay của Thâm Quyến. Thì tổng chuyến hành trình sẽ đâu đó khoảng 1 tiếng rưỡi. Thì hy vọng là chúng ta vẫn có một chút thời gian ở Thâm Quyến để thăm thú trung tâm của Thâm Quyến. Mới phát hiện ra chai này uống có vẻ ngon, từ Bắc Kinh tới giờ mới uống. Nó giống mấy chai ô long nhưng mà nó không ngọt bằng, nó thanh hơn. Rồi hôm bữa coi vé máy bay từ sân bay Quảng Châu về với lại sân bay Thâm Quyến về, thì sân bay Thâm Quyến rẻ hơn 100.000, chỉ có 100.000 thôi. Nhưng mà được cái sân bay Thâm Quyến gần cái chỗ này hơn là sân bay Quảng Châu. Tôi nhớ là nó gần hơn phân nửa luôn á, nhưng mà khoảng thời gian di chuyển thì nó hơi quặn hơn, nhưng mà nó gần hơn phân nửa. Xong rồi tôi mới nghĩ vậy thôi mình cứ đi Thâm Quyến đi.
để mình check thêm một điểm nữa, xong giờ mới phát hiện ra cái tuyến xe buýt mà đi từ cái khu này đi qua bên sân bay Thâm Quyến hết 60 vạn. Là rẻ dữ chưa? Là thật sự là rẻ hơn được 100.000 chưa? Trong khi á, đi sân bay Quảng Châu á, thì đúng là nó xa thiệt, nhưng mà nó chỉ cần ngồi metro thôi, chỉ cần đổi mấy chuyến tàu metro thôi, ngồi khoảng cỡ 2 tiếng thì ra tới sân bay rồi. Là rẻ dữ chưa? Xin nhắc lại với quý vị, đây là cái ga metro nối với lại trạm xe lửa. Đây là ga metro nha, chứ không phải sân bay nha. Cũng là Thâm Quyến có hát ha. Cái ga của nó mà cái gì mà 20 mấy 30 mấy cái cửa ga. Bây giờ đi kiếm cái cửa ga không cũng khùng đầu nè. Chị ơi, nhà ga nó sâu hun hút vậy nè. Các bạn chỉ dẫn mà nó đẩy đi tứ phương tám hướng hết. Giờ tôi mới cảm thấy là quyết định lựa chọn bay từ Thâm Quyến về là một lựa chọn đúng đắn. Tại vì Thâm Quyến kiểu giống như là nó cũng khá lớn, với lại cũng là một trong những đầu tàu kinh tế nếu như tôi nhớ không lầm. Thì về đây mới phát hiện ra được cái độ mạnh với lại cái độ dữ dằn của một cái ga tàu của nó. Cảm thấy là quyết định đúng đắn khi mà bay về từ Thâm Quyến. Tại vì hồi đợt bay Thượng Hải là do bay trong nước, từ Hạ Môn bay sang sân bay Hồng Kiều, thì sân bay Hồng Kiều là sân bay nhỏ, nó nhỏ thôi, xinh giống như Tân Sơn Nhất à. Đó thì chưa thấy được cái độ hoành tráng của cái việc là quá trời cửa ga. Giờ về đây, về Thâm Quyến mới thấy trời đất ơi, một cái ga metro nói với lại ga xe lửa mà nó có tới 30 mấy cái cửa ra. Ở Thâm Quyến mới gặp vụ này, tại vì ở mấy kia hình như tôi không có đem chai nước theo, tôi đem cái chai này tôi cầm lân cân vô metro, xong biết metro kiểu gì bom, nhân viên kêu là mở ra uống thử miếng cho ổng coi, cũng biết luôn á, chắc là check coi là đồ để uống hay là xăng hay gì. Chưa bao giờ hết bất ngờ Trung Quốc. Ở cái khu Bình An thì chúng ta ở đây được một lần nữa đi chích trung tâm thương mại. Ngồi lên đây như cái view có trứng với lại cơm hết 15 đồng. Nhưng tôi biết là vô trung tâm thương mại ăn thì cũng phải có chơi chị mà 12.000 cái trứng mà nó nông, trời ơi. 12 tệ chứ lộn, 12 tệ trứng mà nó nông. 12 tệ là gần 40.000, thêm hơn 40.000 đó chứ. Mà cái trứng hấp nó nông, tôi nói thiệt, bắt đầu nhớ trứng hấp thôi chứ không chả hấp Việt Nam cho nó thôi thịt kho hột vịt. Các bác là tôi đi ra tới gần biển là có cái dòng xoay. Ủa, cái dòng xoay đâu rồi? Thấy cái dòng xoay không vậy? Có cái dòng xoay nè. Chúng ta sẽ ra biển, ngắm biển một chút, rồi chúng ta quay về sân bay để bay đến Thành Đô trước khi về thành phố Hồ Chí Minh, kết thúc chuyến hành trình 14 ngày của tôi. Tự nhiên tới đây cũng mà xúc động, này cũng đang buồn ngủ lắm á. Nhìn kỹ ở đây nó giống như một khu phức hợp vậy đó. Ở đây tòa nhà, có cái chỗ này nhìn như cái chung cư vậy đó. Rồi ở bên kia có Tesla, nguyên cái Tesla lớn lắm, giống như là một cái khu phức hợp ven biển vậy đó. Kiểu mà vừa đi làm vừa chill rồi đó. Cái này là làm tôi nhớ đến một người bạn của tôi. Tôi nghĩ là cô ấy sẽ rất thích cái vibe kiểu này, cái vibe kiểu mà cả một khu phức hợp như vậy. Trong kia còn có bán đồ nữa kìa. Thưa quý vị, chúng ta đã đến công viên bên bờ biển. Thì tôi đang ngồi trước cái quán của Haiti, xin lỗi. Tại vì hồi nãy tính uống chai ghi mà sợ ta nói là chai ghi nằm dưới tầng B1 có má. Còn trong khi thằng Haiti ở đây nè là có nguyên cái view nhìn ở ngoài kia là biển. Còn bên đây có cái dòng xoay.
làm sao mặt trời. Giờ là tôi đang suy nghĩ về việc là đi ra đó hay là thôi ngồi ở đây, tại bây giờ là 4:15 mà 7 giờ tôi bay. Từ đây vô sân bay là nửa tiếng, mà sợ là không 1 tiếng rưỡi thì không kịp, cho nên là tôi nghĩ là khoảng 4 giờ 4 mấy là phải vô sân bay rồi, 4 rưỡi hơn là phải vô sân bay rồi, thì đã còn khoảng 15-20 phút. Tôi sẽ quyết định ngồi đây hưởng tí gió biển. Lên giao còn 8 phút, tôi sẽ ngồi đây thêm 9 phút nữa. Đi vừa đó. Đây, một bên là biển, một bên nhìn qua đường khu sầm uất của Thâm Quyến. Ai có đi Thâm Quyến thì nên đến đây. Kiểu một vibe rất chill, kiểu thông thành phố Silicon Valley của Trung Quốc đó. Ở sân bay Thâm Quyến ở trong sân bay có 320 tới 378 cái cửa. Xong cái hall vệ tinh của nó còn có thêm 501 tới 583 cái cửa. Có nghĩa là một mình cái sân bay này có đâu đó khoảng cái gì ở nhà hơn 100 cái cửa. Rồi đi trong nước của nó bún Cartier rồi đó, Burberry. Trời đất ơi. Giờ được tới sân bay thành luôn. Bây giờ chúng ta sẽ đi kiếm chỗ transfer để nhận khách sạn rồi ngủ nghỉ. Mai chúng ta sẽ chèn vô coi gấu trúc. Mấy bà nội ơi, tôi tưởng là Hạ Môn đã là xịn rồi, nghĩ sao Tướng Xuyên Airlines cho một cái phòng riêng cỡ này đó. Nó chỉ có là nó xa thành phố thôi, nó gần sân bay, nó xa thành phố thôi, nhưng mà nó cỡ này đó. Trời ơi nhìn nè, cái phòng tắm nó còn bự hơn cái phòng ta nữa. Tôi chỉ muốn nói là rất tiếc phải rời khỏi căn phòng êm ái này. Vì tôi có lịch để đi coi các em bước bão rồi, cho nên là rất tiếc phải rời khỏi căn phòng êm ái này vào lúc 8 giờ sáng. Bình Minh mới lên thôi đó. Bình Minh ở thành đô 8 giờ sáng mới lên nha má. 7 giờ sáng trời còn tối thui. Đó. Tạm biệt căn phòng khách sạn cuối cùng ở Trung Quốc lần này của tôi. Bye bye. Hơi khó hiểu chất lượng không khí ở đây nha. 9 giờ sáng mà mặt trời lên. Ý là mặt trời còn vậy nè, nhưng mà mọi thứ xung quanh nó cứ mù mù á. Đây nè, tới ngày cuối cùng mà vẫn có cái để học nha. Cái line metro này nó có 2 line cùng một lúc, cùng xài một trạm tàu, cùng đi qua một trạm luôn. Bây giờ chúng ta đã đến với cơ sở nhân giống và phát triển gấu trúc ở cái thành đô này. Quay video này phòng trừ trường hợp lát nha, không quay kịp. Nó là một chỗ rất là rộng lớn. Chúng ta không biết có đủ thời gian để tham quan hay không, nhưng chúng ta sẽ cố gắng. Mới vừa mua đây 35 tệ, má tao ở nhà mà bà biết. Nhưng không sao, lộn đường rồi. Chặng cuối cùng của chúng ta, thành đô. Ta đã đến với khu vực, đến với nơi mà có một bầy ê hề dấu trúc đang sinh sống. Thì chúng ta hãy cảm thấy thật hạnh phúc với điều đó. Đi giữa rừng trúc, nhìn đây,
Đi giữa rừng trúc là có thật. Tôi đi từ nãy giờ mà tôi mới tới được tới đây nè. Nãy đứng ở đây đúng không? Giờ mới tới được khoảng đâu đó khúc này, trong khi nó còn nguyên cái khúc. Hy vọng là đi kịp. Thầy bé Hóa ở chỗ này đi mệt quá nha. Nó rộng mà. Đi mệt nha, đi rất quằn luôn á. Đi từ nãy giờ mà tôi mới thấy được có một con panda thôi đó. Mà nó còn ngủ chứ, nó nằm trong cái góc mà kiểu như là tại ở đây nó là kiểu nguyên cái hệ sinh thái mà, cho nên che chút nó để cho cái còn gốc trúc nó sống kiểu gần với tự nhiên nhất á, trong mấy cái bụi trúc. Lúc nào cũng quay mặt vô trong. Đi coi Quốc Bảo không có muốn coi tôi. Cái gốc cây đó. Nhưng mà nó làm nó ngủ rồi. Tôi cảm thấy là giống như là trong cái công viên này có một mình con người là lại thức thôi. Động vật đều đi ngủ hết rồi. Thêm một con nữa đã đi ngủ hết rồi. Nó đi ngủ hết trơn rồi quý vị ơi. Trời đất ơi, ngủ đẹp vậy. Loài giống loài quý hiếm nó phải khác loài người. Bao nhiêu đây người. Vô coi nó ngủ. Ngủ cũng phải đẹp nha mấy bạn, ngủ cũng phải đẹp. Xin nhắc lại, đây không phải là hình tĩnh. Đây không phải là hình tĩnh. Đây không phải là hình tĩnh. Cái bà nội hình như là cái chuồng mà con hoa á. Nó đang sửa rồi nè. Đang sửa chữa rồi, theo cảm giác của tôi nha, là nó đang sửa chữa rồi. Và tôi sẽ không có cơ hội để thấy hoa, tại mặc dù là tôi cũng không phân biệt được. Tôi chỉ nhìn cái bảng tên thôi, tôi cũng không phân biệt được là ai. Nhưng mà đi hành động để coi gốc trúc. Vô thấy gốc trúc ngủ không, rồi muốn kiếm hoa coi. Thì cái chỗ của hoa nó đang sửa chữa rồi. Lại giờ hứa thêm lần khác. Một lần khác chúng ta sẽ đi một dãy Thành Đô, Trùng Khánh, một dãy của Tứ Xuyên, rồi mình đi tới Tân Cương rồi đó. Hình ngộ thấy người ta chỉ nói là từ cửa Nam vô, rồi xong nó sẽ cái khu đầu tiên á, sẽ là cái khu có hoa, nhưng mà cái khu đầu tiên nó rất là nhiều, nó gồm rất là nhiều khu, là nó chỉ là một cụm thôi, nhưng mà trong cái cụm đó có nhiều cụm nhỏ nữa, là chuồng số 4, chuồng số 5, chuồng số 6, rồi 2 cái nursery. Mà ý là cảm giác là người ta bu không có đông á, tại vì theo tôi biết á, là người ta đi coi hoa người ta bu rất là đông. Phải coi phải đứng chờ cả 1-2 tiếng mới được vô coi hay sao á. Ngoài hôm nay tôi không thấy người ta bu đông, nên tôi nghĩ có lẽ là không coi được rồi. Ê, má mới nói không thấy người ta bu đông, nhìn nè. Ai là có thật sự là được coi hoa không nhỉ? Đúng rồi đó quý vị. Chuồng số 6. Chuồng số 6 nha. Có ai mà đi Thành Đô thì nhớ xếp hàng ở chuồng số 6 trước, coi hoa trước, rồi hẳn đi chơi những chỗ khác. Nhìn nè. Không thấy. Trời ơi, nhìn nè, mà nó có tới 4 gian như vậy. Trời đất ơi, không có thời gian rồi, xa vô mấy cái này nữa. Cái ly này có 25 đồng nè.
ta tràn tới xuống tới Body World, Sunsi. Ở đây là tòa nhà AFS chứ lộn. Chúng ta sẽ đi dạo dạo ở đây xem như thế nào. Lúc đầu tính ghé Thành Đô ăn lẩu á, mà không kịp rồi, không kịp để thử lẩu ở Thành Đô Tính Xuyên. Nếu mà vô mà sân bay mà có lẩu á, thì tôi sẽ ăn thử. Tìm được lẩu mà giá cả hợp lý thì tôi sẽ ăn thử. Còn bây giờ chúng ta sẽ đi check in cái chỗ cái con gấu. Rồi chúng ta sẽ chạy vô sân bay, tại vì từ đây ra sân bay tới cả tiếng đồng hồ rồi. Sân bay nó ở khá xa trung tâm. Thưa quý vị, bây giờ là 7 giờ 9 phút. Boarding của tôi là 8 giờ 5 phút. Chúng ta sẽ có 1 tiếng để khám phá cái sân bay này. Hy vọng là sẽ có cơm mai cho chúng ta ăn thử lẩu. Mà tôi nghĩ cái số tôi là cái số ngồi không yên, thì tôi đi nãy giờ quần nãy giờ tôi lựa đồ, tôi mua được 2 bịch mì xong mà mới 19 giờ 34 phút, còn tới nửa tiếng nữa mới boarding. Làm như cái số ngồi không yên được hay sao, phải cái chân phải đi vậy đó, không đi là không chịu nổi. Đi từ nãy giờ quần từ nãy giờ mà tưởng sao mới có nửa tiếng, chưa tới nửa tiếng. Ê các bác ơi, tôi đã nghĩ sơ qua rồi, sân bay này không có gì để hâm thú hết. Nó trống không vậy nè, nguyên cái hall đi ra cửa vai nó trống không vậy nè, không có gì hết. Thưa các bác, là tôi đang đứng ở cái ngã tư của phố đi bộ đó, thì chúng ta sẽ làm một góc quay chấn động tại đây để tôi có thể kết thúc cái video này. Đó. Tạm biệt Trung Quốc, tạm biệt Thành Đô. Hẹn một ngày cũng sáng được trở lại đấy. Nhưng mà tôi không thể làm một lúc 2 chuyện được, cho nên là câu chuyện này tôi nghĩ là sẽ cần phải tua. Rồi xong cơ sở nghiên chút, cơ sở ông chị buồn ngủ quá, cứ kể chuyện mà buồn ngủ quá.